Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món cực kỳ ngon kết hợp với thịt xay. Đó là món ớt nhồi thịt chiên giòn. Món này mình làm dựa trên một món ăn đường phố nổi tiếng của Hàn Quốc, nhưng mà Việt hóa lại để hợp với khẩu vị người Việt hơn. Và ớt sừng thì có cái độ cay rất là nhẹ, còn không cay bằng tương ớt nữa. Chúng ta có thể làm để ăn với cơm hoặc làm để đãi tiệc thì cũng rất là lạ và đặc biệt. Và lớp vỏ giòn tan luôn. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Đầu tiên thì mình đi làm phần nhân trước nhé. Bao gồm 500g thịt xay, 20g mộc nhĩ, nửa củ hành tây, một quả trứng gà và vài nhánh hành lá. Riêng với thịt xay thì mình có thể biến tấu đa dạng thành thịt gà hoặc thịt bò đều được. Nửa củ hành tây mình sẽ cắt và băm nhỏ ra. Vài nhánh hành lá mình đập dập cái phần gốc đi và thái nhỏ để trộn cùng luôn. Mộc nhĩ sau khi đã ngâm nở thì mình rửa sạch cái phần mảng trắng bám bên ngoài và cũng băm nhỏ ra nhé. Bây giờ mình đập vào một quả trứng gà và nêm gia vị luôn nhé. Mình thêm vào một thìa canh nước mắm, nửa thìa canh hạt nêm, nửa thìa canh đường, nửa thìa nước tương cho nó thơm, và nhiều tiêu xay nhé. Mình sử dụng khoảng một thìa canh. Cuối cùng thêm vào một thìa dầu ăn. Đeo bao tay vào, bóp trộn đều lên. Bao tay thì mình cũng có thoa một lớp dầu ăn mỏng lên rồi. Bây giờ mình để đó ướp khoảng tầm 20 phút và sơ chế phần ớt nha. Ở Việt Nam thì phổ biến nhất là loại ớt sừng xanh, chứ không có được cái loại ớt xanh khổng lồ như của bên Hàn. Hôm nay mình chuẩn bị là 20 quả, mình đã rửa sạch và để ráo nước rồi. Lưu ý khi làm món này mình nên giữ lại cái phần cuống ớt để một lát nữa mình cầm nhúng bột sẽ dễ hơn. Tuy nhiên thì nó vẫn có một cái vị cay nhẹ, nếu ai không ăn được cay thì vẫn lưu ý nha. Bây giờ mình cắt dọc phần thân quả ớt ra. Đó, cứ cắt đều từ đầu đến đuôi như vậy hết một lượt. Cái phần hạt bên trong mình loại bỏ đi nhá. Dùng cái chuôi thìa như thế này này, đưa vào và cạo hết đi. Cái quả ớt này nó cũng rất là chắc chắn nên là không có sợ bị rách hay là toạc ra đâu. Xong xuôi hết rồi thì mình bắt đầu nhồi thịt nhá. Đây là cái công đoạn mà mình thích nhất các bạn ạ. Đó, cứ banh rộng cái quả ớt ra như thế này để nhồi cho nó được nhiều. Không biết các bạn có giống mình không, mình luôn thích những cái công đoạn như là nhồi này, gói hoặc là cuốn chẳng hạn. Mình có thể để cho cái phần thịt nó lồi lên một chút như thế này cũng được, càng ngon. Nhớ là phải nhồi thịt đều từ đầu xuống đuôi để không bị đoạn nào bị rỗng nha. Phần nhân vẫn còn dư một chút như thế này thì mình cất đi làm việc khác. Phần vỏ bột thì mình sử dụng một loại, đó chính là bột chiên giòn nha các bạn. Đây là bột chiên giòn đã nêm sẵn gia vị của Mezan. Các bạn có thể dùng loại nào cũng được. Nếu là loại bột chưa được nêm gia vị thì các bạn hãy nêm vào một chút muối và tiêu nhé. Phần bột ướt này mình chuẩn bị 150g để ra một cái đĩa nông để dễ nhúng hơn. Phần bột khô mình cũng sử dụng là 150g, cho vào một cái thố sâu để khi tẩm không bị bắn bột ra ngoài. Để pha bột ướt thì mình sử dụng là nước đá lạnh nhé. Như vậy thì khi chiên lên bột sẽ giòn hơn. Các bạn cứ đổ từ từ vào cho tới khi nào đạt được cái độ lỏng như trong video là ok. Đó, như vậy nha. Đặc hơn hoặc là loãng hơn một chút cũng không sao cả. Trước khi các bạn nhúng bột thì chuẩn bị sẵn một chảo dầu đun nóng bên cạnh nha. Và dĩ nhiên rồi, món này sẽ cần nhiều dầu một chút. Chiên lần 1 mình để mức lửa trung bình nhé. Rồi bây giờ thì trước tiên mình tẩm bột khô trước. Cho vài quả ớt vào và xóc lăn đều lên. Tiếp theo cho sang nhúng bột ướt.
Đó, khi mình để cái cuống ớt như thế này thì cầm nhúng rất là dễ. Sau đó thì thả luôn vào chảo dầu đang sôi. Chảo nhỏ như này mình chỉ chiên được 3 trái một lần thôi. Nhớ hớt bỏ các cái bột thừa để tránh bị cháy nhé. Mình chiên trên lửa vừa đâu đó khoảng tầm 5-6 phút, cho tới khi lên màu vàng đẹp như vậy thì vớt ra. Mình sẽ chiên hết lần 1, sau đó mình tẩm lại một lớp bột nữa và chiên lần thứ 2 để tạo cái độ giòn xốp và lớp vỏ xù xì hơn. Đó, mới chiên lần 1 thôi mà cũng đã rất là giòn rồi. Cái phần bột ướt này thì vẫn còn, nhưng mà nó bị lẩn vẩn mấy cái thịt xay ấy, nên là mình sẽ tận dụng nốt cái phần bột khô, đổ nước vào để nhúng chiên lần 2 nha. Vẫn cứ thêm nước vào cho tới khi đạt được cái độ lỏng sệt là được. Không cần phải chờ nguội đâu, mình nhúng vào và chiên lần 2 luôn. Lúc này mình sẽ để bếp với mức lửa lớn nha, để tạo lớp vỏ giòn bên ngoài vì nhân cũng đã chín rồi. Do là dầu bị cạn bớt nên là cho vào chiên mình cũng phải xoay đều luôn như thế này. Lần 2 này thì mình chiên khá là nhanh, đâu đó khoảng tầm 2 phút, cho tới khi lên màu vàng ruộm như này là được nha. Đó, nhìn ngon quá trời luôn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món ớt nhồi thịt chiên siêu giòn. Đó, lớp vỏ bên ngoài giòn rụm và giòn được rất lâu. Và trông vậy thôi nhưng mà ăn thì hương vị rất là ngon và đặc biệt. Do là được bao bởi lớp bột nên là phần thịt bên trong thì vẫn mềm mọng nước. Kết hợp với mùi thơm của ớt, món này mình ăn chấm kèm với tương ớt thì rất là ngon luôn. Còn như người Hàn ăn thì họ sẽ thường cắt ra như thế này. Nếu có dịp thì các bạn hãy thử làm nhé. Mình có thể làm để ăn với cơm hoặc là đãi tiệc nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.